là đô 2-3 con nữa. Hàng nghi. Đấy cho đi. Em bảo cho một tờ đéo cho. Cho tờ đéo cho. Đấy mua cho cái đỏ. Lúc mà chú ý cứ hỏi như này như nào. Tí nhắc một nhắc. Dạ. Cái ơi, Tính đâu hết. 188 không? Không ạ, con lấy một cái. Hả? Con lấy một quả đấy cả. Quả đây nha. Dạ. Con ơi. Bán dừa khô bóc vỏ không ạ? Bắn lung tung hết. Mấy một quả? Cô ơi, cô có lá dứa hay là hoa đậu biếc không ạ? Không ạ. Lên xem để ý lên trên mà cá có nhảy ra không? Năm nay là mình bán cùng nó, năm nay mình bán cùng nó, sang năm nay mình bán cùng mình. Trên kia chứ. Ở đây thì ngồi đây. Nay trời cũng khá nắng. Chắc là lô ván này mình cũng phải bảo mọi người phơi nhanh để kịp xuất khẩu thôi. Hôm trước là mình có bốc ở đây khoảng 5.000 bó. Không biết hôm nay xưởng của cậu Tuân có sản xuất được nhiều hơn không. Hiện tại thì bên nước ngoài đang cần rất là nhiều. Chất lượng ván như thế này cũng tạm ổn rồi. Hiện tại ở nước ngoài cũng đang khá là gắt về cái phần nhiệt độ của ván.
Nên là chắc mình phải bảo cậu Tuân là cho mọi người đo cái nhiệt độ trước khi phơi, trước khi thu, để đảm bảo chất lượng xuất ra không bị quay đầu. Còn chất lượng bên ngoài thì khá là ok rồi. Mình cũng phải nhắc anh đấy về việc là lúc mọi người bó ván nên cho những cái tàu đẹp ra ngoài để đảm bảo về mẫu mã cho mình dễ xuất khẩu. Trước là mình cũng có bốc mấy xe container rồi, chắc là mình cũng phải đi gặp anh ấy để trao đổi thêm một số vấn đề nữa. Tức là các tàu ván này phải chọn ra những tàu ván A, ván B để cho dễ xuất khẩu. Bên đấy họ cũng lọc chất lượng khá là lâu. Này chắc là mình cũng phải nói lại từ đầu để cho cái khâu chọn lọc nó được kỹ từ đầu. Cái tàu ván này nên phơi ở trên giàn hơn, vì là nếu mà để dưới đất thì nó sẽ bị cong. Mình cũng phải nốt vào đây để lưu ý với Tuân. Hôm nay về khoảng mấy tấn gỗ em? Về khoảng 5 tấn gỗ anh. 5 tấn gỗ à? Cô đốt tại sổ giúp tôi nhé. 5 tấn gỗ đúng không? Gỗ này thì chắc là sẽ sản xuất luôn, vì là bên phía nhà cung cấp mua rất là cần sản phẩm. Đúng rồi. Nếu vẫn biết đấy, hay là mọi người rất rất cần sản phẩm, nên là mọi người phải làm rất nhanh. Thì cô cố gắng là ghi đầy đủ ở giúp tôi nhé, để tôi cuối năm thì tôi sẽ tổng kết lại mặt hàng nào đi xuất khẩu và nhập đến bao nhiêu gỗ ấy, để năm sau tôi tối ưu hơn, như là làm báo cáo rõ hơn ấy. Tôi cũng đã khảo sát một số cái sản phẩm trên kia của xưởng mình rồi, thì tôi thấy là cũng phải lưu ý một vài điều ấy. Thứ nhất là cái độ ẩm của ván. Thứ hai là những cái tàu mà để ở ngoài bó ấy, chúng ta cũng phải làm nào để cho cái tàu thật là đẹp nhất ra ngoài để cho nó tăng cái tính thẩm mỹ. Rồi. Thứ ba là ván đấy thì mình phải check kỹ ở xưởng xem là cái ly của nó xem có đủ đạt tiêu chuẩn không. Thế chắc mình cũng phải nốt lại vào để báo với cậu Tuân để lưu ý với mọi người về những cái trường hợp ván như thế này để cho dễ xuất khẩu thôi. Chào cô nhé. Chào anh. Cô đang kiểm tra ván à? Ừ, tôi đang kiểm tra ván. Cô đưa tôi đi kiểm tra xe gỗ này. Đây. Gỗ này thì nhập ở trên rừng rất là già rồi, nên là chất lượng mình không phải lo lắm. Điều là cái gỗ này vỏ hơi dày ấy, tại vì gỗ lâu năm nên vỏ hơi dày ấy, nên là cũng sẽ phải bóc đi một số phần đấy. Thì tôi sẽ tận dụng những cái lõi ván này để bán đi cho người ta làm thêm các sản phẩm thủ công nữa ấy. Đúng rồi. Thì tôi sẽ tiết kiệm được tối ưu chi phí hơn. Còn vỏ này thì tôi sẽ cho mọi người bóc để bán củi số lượng lớn. Cô làm nào để tận dụng cho hết cho tôi kiểu số gỗ này ấy, từ những cái vỏ, từ những cái rác ấy, là mình tận dụng hết tất cả. Tôi sẽ nốt vào đây. Số gỗ này khá đẹp đấy kìa. Đúng rồi. Hiện tại thì còn khoảng 7 xe này nữa, thì từ giờ đến chiều thì mọi người sẽ chờ đến đây dần.
Đây là xe đầu tiên, xe này thì nó cũng ở dưới dốc thôi. Còn những cái cây khác thì nó ở trên rừng già là sẽ cao hơn, chất lượng gỗ sẽ tốt hơn. Đây cô. Từ gỗ này cô cứ để ý cho tôi giấy tờ các thứ đầy đủ nhá. Thứ nhất là mình đi nhập ở trên rừng về ấy, mình có giấy tờ đồng hoàng của kiểm lâm duyệt nữa thì mình mới được nhập về đây tiêu thụ ấy. Là mấy vấn đề pháp lý đấy cô cứ lo kỹ nhá. Khi nào về đây có xuất xưởng, có giấy tờ đầy đủ thì hãng nhận. Thế còn không nhận trước là không có hóa đơn hoặc giấy tờ là không nhận nhé. Trước khi mà xe gỗ này trở về đây thì tôi cũng đã đi khảo sát và cũng đã kiểm tra giấy tờ đầy đủ rồi, và cũng đã làm việc với bên kiểm lâm rồi ấy. Nên là anh yên tâm, sau khi chở xong cái xe gỗ này người ta sẽ xuất cho mình những cái hóa đơn. Đúng rồi, cô làm được thế là ok rồi. Tôi đi xem số gỗ tiếp theo ở bên kia đi. Rồi, cháu gái ơi. Dạ không ạ. Ủa, cháu hết bao nhiêu ạ? 15.000. Các bạn cháu đi đây. Tay của mình cháu đừng đeo được. Đây này thôi. Có nhiều. Dạ không. Số gỗ này thì sao? Số gỗ này thì đã nhập từ những ngày trước rồi ấy, nên là mọi người sẽ tiêu thụ vào đây để tạo ra thành phẩm cho mọi người chơi. Gỗ này cũng là gỗ tuyển chọn hết cả đây đúng không? Đúng rồi. Tất cả những loại gỗ về của mình đã được tuyển chọn và có hóa đơn đầy đủ ấy. Thì cái này thì bên thuế họ cũng sẽ kiểm tra, nên là tôi xử lý những cái vấn đề này rất là nghiêm ngặt. Trước khi gỗ được trở về đây thì tôi cũng đã tìm hiểu về nguồn gốc cũng như là kiểm tra các giấy tờ và làm việc với bên bán hàng rồi. Nên là anh chị yên tâm về chất lượng gỗ. Sau khi họ vận chuyển vào làm và họ sẽ đẩy rác này họ cũng sẽ bán theo container luôn, không lý dân thì không Như kiểu mình nhập gỗ là mình sẽ thừa một đoạn như này đúng không? đúng rồi. Những cái mảnh gỗ thừa kia thì mình cũng bán với một giá khác ấy, cho các bên họ làm những cái sản phẩm bằng tay ấy. Tôi nghĩ có thể bán bên bán củi hoặc là bên làm than được ấy. Chỗ gỗ kia thì người ta không mua giá khác ấy, nó cũng hạn chế là mình cắt cái đoạn gỗ trước khi mình nhập này ấy, cắt nhất có thể ấy, để mình không để thừa nhiều gỗ này nữa. Khi
khi nhập thì tôi cũng đã báo với họ về cái kích thước cần đạt rồi, nhưng mà đôi khi là mình cũng phải dôi lên một tí, xem nó thừa ra một tí, tại vì có những cái cây gỗ nó bị cong ấy thì mình cũng phải lựa để cắt ấy. Đúng rồi. Mình phải làm thừa lên một xíu thì đến lúc về xưởng đây thì họ mới dễ dàng xử lý hơn. Nếu mà mình cắt đúng số lượng kích thước thì khi mà về đây cây những cây cong bị gãy thì kiểu họ sẽ phải cắt đi, thì không đủ kích thước để làm ra một cái tàu cá nó chuẩn ấy. Nên là vấn đề tồn đọng thì sẽ vẫn còn, nhưng mà mình sẽ tìm cách xử lý một cách tốt nhất. Cô cứ tối ưu hết cho tôi chỗ này được. Nên là mình tận dụng từng thứ một đấy. Cái thứ nhất là cho chi phí tối ưu ấy, thứ hai là cho sản phẩm nó được nhiều hơn. Đấy chắc là cái vườn cưa kia thì bên mình cũng sẽ bán theo ai cho mọi người trộn với đất để trồng rau ấy. Thì nói chung là tôi sẽ trồng hết tất cả và không để thừa một cái gì đó. Những xưởng khác là tôi thấy mấy cái này người ta sẽ đốt, nó sẽ bỏ hết đấy. Và bên mình tận dụng được những cái này rất là tốt đấy, thì nó sẽ tối ưu một phần nào chi phí. Đúng rồi, cái gỗ này thì bên mình đã chọn lọc rồi nên là về xưởng nó xử lý rất là dễ thôi. Đúng rồi. Và mọi người cũng đã làm quen việc rồi nên là đến đâu thì mọi người cũng sẽ tối ưu cái vật liệu thừa vào chỗ để cho mình dễ xử lý ấy. Tôi thấy một số bên xưởng khác thì họ cũng sẽ tiêu hủy thôi để đốt đi, nhưng mà tôi thấy cái đấy thì thứ nhất là cũng mất công, thứ hai là cũng không bảo vệ môi trường cho lắm ấy. Họ không tái chế được nhiều cái nên là họ mua lại những cái này để họ tái chế thành những cái vật liệu khác, thì tôi thấy cũng rất là hay. Cô đưa tôi đi xem cái này nào. Hiểu không? Tự nói nhé. Quay này đi. Đây được không? Đây, những cái rác này thì người ta cũng sẽ bán cho xe để nó sẽ băm răm ra. Thì cái đấy thì tôi cũng đã làm việc với một số bên để vận chuyển chỗ này rồi, nên là các anh em công nhân họ sẽ đẩy bán ra đây. Đấy, ví dụ đẩy như kia, họ sẽ đẩy hết ra đây để giờ đẩy ra bên kia được rồi. Cô cứ tối ưu này là tốt. Mình sẽ tận dụng từng cái nhỏ như một ấy, mình sẽ không bỏ sót một cái gì cả. Như thế thì doanh nghiệp phải phát triển mới đi lên được. Đây thì tôi cũng sẽ theo sát và tôi sẽ báo cáo thôi. Và trước tiên thì những cái này mọi người cũng đã làm rất là tốt rồi, thì tôi nghĩ là sắp Tết rồi chúng ta sẽ cân nhắc về việc lương thưởng cho mọi người nữa. Được rồi. Hôm nay được bao nhiêu tấn rác vậy? Thường cứ 1 tấn thì sẽ có khoảng 50 cân rác. Đó, thì 50 cân rác rồi. Sẽ nhân số lượng lên, đúng rồi. Thì cái này cũng sẽ đảm bảo theo ngày ấy, tại vì là mỗi ngày thì xưởng mình cũng sản xuất được một lượng ván nhất định ấy, nên là nó cũng có số lượng theo sổ rồi. Kiểu nhiều khi là máy không lỗi thì mình cũng sẽ làm trơn tru hơn thì nó cũng sẽ tăng sản lượng lên một xíu thôi, nhưng mà đa số thì các số lượng cũng sàn như nhau cho các ngày. Được rồi, cứ đều như thế là ok, nghĩa là mình không bỏ sót bất cứ thứ gì là được. Đúng rồi. Đó, thì đây anh qua bên đây, mọi người cũng đang nghỉ một xíu rồi đấy. Đây, cái này là những cái gỗ thừa ấy. Thì hôm trước tôi cũng đã bảo với anh thì người ta cũng đã tận dụng những cái này để làm đồ thủ công ấy, nên là tôi cũng sẽ bán lại cho các cái gỗ này. Thì đấy, anh xem thì nó cũng chỉ thừa một xíu thôi, tại vì là lúc nhận gỗ thì tôi cũng đã tối ưu cái kích thước rồi ấy, nên là lúc về xưởng cắt nó chỉ còn thừa một xíu như thế này thôi. Nhưng mà tại sao lại có những cái mà thừa nhiều và thừa ít như này? Những cái thừa nhiều như thế là những cái cây gỗ nó nhỏ ấy, đó, cây gỗ nhỏ thì đôi khi vào đây cái bán kính của nó không đủ ấy, nên là tôi bảo người ta cắt cao hơn, dài hơn một tí để về đây người ta đong đếm, người ta
chọn lại kích thước ấy, thì những cái dài như thế chủ yếu là những cái cây bé, còn những cái cây to thì chỉ thừa những cái như thế này thôi. Và có những cái cây rất là to như thế này thì mình cũng sẽ chọn lọc ra để làm thớt, thì mình cũng sẽ bán sản phẩm ra là sản phẩm thớt ấy, thì cũng sẽ được giá cao và tối ưu hơn. Những cái này thì bên mua người ta sẽ chọn lọc những cái mảnh to như này ra trước để làm thớt, sau đó những cái mảnh vụn này thì mình sẽ bán cho các bên làm thủ công. Còn đây là gỗ là anh em chỉ định bóc đây đúng không? Đúng rồi, đấy là những cái cây gỗ mà đã được cắt đúng kích thước và số lượng rồi ấy. Thì người ta sẽ, đây là máy cắt, người ta sẽ cắt đúng số lượng rồi và người ta sẽ mang vào kia để bóc. Sau khi bóc người ta sẽ trở lên công nông và mang ra thành phẩm để cho mọi người phơi. Nhưng mà cái này mình thấy là bóc vỏ ra nhưng mà như bên kia đúng không? Bên kia mình vừa xem đây đúng không? Máy móc bên mình cũng rất là hiện đại ấy, nên là khi cho vào cái máy tu ấy thì 2-3 vòng đầu thì nó sẽ là tách vỏ, thì người ta cũng sẽ tách ra một xe riêng, và những cái lõi đằng sau này người ta sẽ bóc thành ván nó trở lên công nông rồi mang ra mọi người phơi. Thì máy móc bên mình cũng rất là hiện đại rồi, nên là cái việc phân chia cái loại này thì nó cũng dễ dàng hơn và cũng không bị mất sức quá nhiều ấy, đa số là máy làm rồi. Rồi, cô đưa tôi ra xem rượu lõi kia này. Cái lõi này thì người ta cũng sẽ xếp gọn vào cho mình để cho lên xe để bán ấy. Cái này người ta cũng sẽ làm những cái sản phẩm thủ công như là đóng chuồng gà ấy.
chuồng chim cút. Sản phẩm như thế này thì họ cũng sẽ thu mua về để làm những cái sản phẩm thủ công như là làm chuồng chim cút ấy, làm chuồng gà con ấy. Thì những cái gỗ này thì nó cũng sẽ rất là thân thiện với động vật ấy. Còn nếu mà làm bằng nhựa, bằng sắt thì nó sẽ bị sơn này, đôi khi là cái con sản phẩm này nó bị ảnh hưởng, nên là người ta rất là yêu chuộng những cái thiên nhiên ấy. Vì tôi thấy trên sàn thương mại điện tử ấy bán khá nhiều cái lõi này ấy. Thứ nhất là người ta làm chuồng gà và làm trang trí quán cà phê chẳng hạn, người ta sẽ làm bằng thiên nhiên đấy, rất là ok đấy. Bây giờ người ta rất là ưa chuộng những thứ thiên nhiên ấy, nên là họ cũng rất chuộng những cái này đó. Thì bên mình cũng sẽ phân ra là lõi này và những cái gỗ thừa này. Đấy, như anh xem cái gỗ thừa này là những cái chất lượng hơn những cái ở bên kia. Đó, thì cái này họ sẽ làm được rất là nhiều thứ đấy. Ví dụ anh xem cái gốc nó rất là to đấy. Cái này là mình bán theo cân hay mình bán theo khối? Mình bán theo khối. Bán theo khối em. Tại vì gỗ mình cũng theo khối mà. Đó. Còn cân thì rất là nhiều nên là đôi khi cân nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự minh bạch ấy. Nếu là theo khối là sẽ tiện dễ hơn, rồi làm theo cân thì nghĩa là cái này nó khô lại ấy. Nó sẽ bị hao cân đi ấy, để tốt nhất là bán theo khối thì sẽ rõ ràng mà minh bạch hơn đấy. Bên mình cũng tối ưu được cái phương thức vận chuyển, tại vì là máy móc bên mình rất là hiện đại. Đó, và khi cho vào những cái này này thì đôi khi máy móc nó sẽ gạt vào bên dưới này, đẩy lên rồi sẽ chuyển đi thôi, chứ không cần sức của con người. Thì mình đã máy móc rất là tốt rồi, giải phóng sức lao động rất là nhiều. Đó, cái đấy là một trong cái điểm mạnh của sự mình là Để tôi hiểu rồi. Em cô đưa tôi là xem anh em làm nào rồi. mọi người cũng sẽ nghỉ giải lao 15 phút. Quy trình thì sẽ là bốc chở ván gỗ về kia và lấy ván cắt theo số lượng và kích thước yêu cầu, sau đó sẽ tu để tuốt vỏ và tuốt lấy cái lõi gỗ để làm ra đầu ván và dây chuyền nó sẽ sang đây, và người ta sẽ phân loại ván A và ván B. Ván A thì người ta sẽ cho lên trên lông, ván B và người ta sẽ cho vào cái xe rùa nhỏ ở kia. Thì ván B này thì rất là ít, tại vì là gỗ bên mình không nóng nên là ván B rất là ít. Người ta sẽ mang ván A ra ngoài công trường để cho mọi người phơi, còn cái ván B người ta sẽ tích trữ lại khi là đổ xe thì người ta sẽ mang ra để những công nhân có thể tự phân loại. Thì hai mức giá ván A ván B thì trả công cho nhân viên là bằng nhau, tại vì là ván B cũng phơi rất là khó nhưng mà số lượng cũng rất là ít thôi, nên là mỗi tháng thì chia cho mỗi nhà ít thôi, không ảnh hưởng đến cái đó. Và sau khi xe công nông xảy ra thì mình sẽ xảy ra mang bán cho mọi người phơi và thu nhận sản phẩm của nhà hàng. Đấy là quy trình làm việc của bên mình thì cũng đã theo công thức rồi ấy. Tôi thấy khá là ok đấy, cái công trình làm này khá là mượt đấy, có từng bước và từng giai đoạn một và chia rõ ràng phần A và B và C. Tôi thấy khá là quy trình của mình rồi đấy, và khá là thực sự đấy. Cô cố gắng động viên anh em là làm tất cả nhá, anh em làm nhiều cái thưởng phải có quá hấp dẫn đấy. Anh em mà làm tốt hơn nữa thì cô cứ thưởng cho anh em nhiều hơn đấy. Công việc thì khá là vất vả ấy, tại vì là làm chân tay mà. Được cái là tinh thần của mọi người rất là vui vẻ, nên là công việc cũng rất thuận lợi, môi trường làm việc thân thiện nên là mọi người cũng gắn bó lâu dài. Đó thì tôi đã báo cáo với anh cái như là chất lượng sản phẩm của tháng hôm qua ấy. Thì chắc là anh ở đây
Dạ, cháu chào bác. Dạ, cháu Lan à? Dạ vâng. Nhân dịp Tết đến xuân về thì cháu có mang một ít quà qua biếu bác và gia đình. Chúc bác có một năm mới an khang thịnh vượng nhé. Dạ vâng. Dạ, cháu sợ Tết cũng lu bu nhiều việc ấy, nên là cháu tới để chúc Tết bác trước. Dạ vâng, chắc là trong Tết thì cháu cũng đi qua chỗ bố mẹ cháu chơi. Dạ vâng. Bác chuẩn bị Tết đến đâu rồi? Bác mới gói được mấy cái bánh từ hôm đấy. Ui, hôm đấy cháu về cháu cũng ăn thử một cái ngon lắm bác ạ. Lâu lắm rồi cháu mới ăn bánh chưng nhà làm đấy. Vâng. Thế thì nhà mình đây, cháu thấy nhà mình cũng mua rất là nhiều hoa đấy, nhìn rất là có không khí Tết bác nhỉ? Mua mấy thứ hoa về để gọi là có không khí Tết một chút. Vâng. Hôm nay cháu qua đây thì để thăm bác cũng như là gia đình, cũng như là báo cáo một xíu cái kế hoạch cuối năm ấy. Thì hôm trước cháu cũng đã nói chuyện với anh Tuân rồi. Hôm nay cháu qua để bàn lại bác một xíu nữa ấy, về cái việc là thưởng Tết cho công nhân ý. Dạ vâng, mọi người cũng vất vả ấy bác. Làm một năm trời thì mình cũng nên có tháng lương thứ 13 để thưởng mọi người ấy. Thì cái đấy mọi người sẽ rất là vui vẻ và có động lực làm cho năm sau ấy. Thì cháu cũng làm rất là nhiều công ty rồi, thì cháu thấy về phần lương thưởng thì họ cũng giống nhau. Họ đều có thêm một lương tháng thứ 13 nữa. Thì hôm trước cháu có bàn chuyện với anh Tuân thì mình thống nhất sẽ là thưởng cho mọi người một lương tháng thứ 13 và cộng thêm một giỏ quà Tết bác ạ. Bác thấy thế nào? Cháu ạ. Lại. Đúng rồi đấy cháu ạ. Em việc này bác giao cho cháu làm thế nào để cho chu đáo một chút nhé. Dạ vâng. Những cái công việc ở công xưởng ấy thì cháu sẽ báo cáo với anh Tuân. Còn về phần thưởng Tết cũng như là quà để biếu mọi người ấy, cháu cũng muốn thông qua bác. Tại vì là bác cháu mình cũng là con gái ấy, nên là những cái phần này thì sẽ chu đáo hơn anh Tuân một xíu. Dạ, anh Tuân thì trước giờ cũng chỉ sổ sách với lại công việc thôi, nên là cái phần này thì cháu cũng muốn bàn lại bác xem là bác thấy có hợp lý không. Tại vì là hôm trước là anh Tuân cũng bảo cháu là qua thưa chuyện với bác xem như thế nào. Thì anh Tuân thì anh chỉ quản lý xưởng thôi. Về cái việc mà quà Tết với thưởng Tết này thì cũng nhờ cháu. Dạ Bởi vì là cháu cũng con gái ấy, thì cũng cái gì cũng chu đáo hơn. Anh Tuân thì anh cũng chỉ quản lý chung thôi. Còn việc này thì chắc là anh cũng giao cho cháu rồi cái gì. Dạ vâng. Dạ vâng, hôm trước thì cháu cũng có nói chuyện với anh Tuân rồi. Thì anh cũng bảo là cái này thì cũng để cho cháu sẽ quyết định thôi. Còn thật ra thì cháu hôm nay cháu cũng qua đây để chúc Tết bác. Thì cũng muốn thưa với bác một xíu để bác nắm bắt được tình hình của công xưởng ấy. Tại vì cháu thấy là từ hôm anh Tuân về thì bác cũng bàn giao lại cho anh ấy. Thì thi thoảng cháu cũng đến báo cáo tình hình cho bác để bác nắm được một số cái ý chính của công ty. Dạ vâng. Đó, thì tình hình là thế bác ạ. Đây đây là món quà mà cháu hôm trước cháu cũng chuẩn bị. Nhưng mà hôm trước anh Tuân gọi cháu qua gấp quá ấy, nên là cháu cũng chưa kịp mang cho gia đình. Với lại là cháu cũng muốn dành một hôm khác để qua thăm hỏi gia đình mình được lâu hơn ấy. Dạ vâng. Cháu chu đáo quá. Bác xin cảm ơn cháu nhá. Dạ vâng. À đây, bác vừa mới bổ quả cam. Cam này là ở vườn của trang trại đấy. Dạ vâng. Của nhà đấy, hôm nay cháu thử ăn xem. Nhìn đã biết ngọt rồi bác ạ. Ngọt lắm. Đây là không có thuốc thang cháu ạ. Dạ vâng, bác cũng ăn đi. Cháu ăn đi. Cháu mời bác nhé. Mời cháu. Ngọt lắm bác ạ. Ngọt à? Cam này chắc là cũng không phun thuốc gì đâu bác nhỉ? Cái phun từ lúc bé thôi. Thì trên mình cũng là đặc sản về cam mà. Cam này là loại cam V2. Dạ vâng. Nên là nó chín vào dịp Tết cháu ạ. Đi hái rau nhỉ? Dành anh bẩn thế này hay thôi anh ở trên đi để tôi hái cũng được mà. Rau em cũng có mọc hoa đấy. Hoa này cũng chuẩn bị già rồi ấy. Mà không mang chợ bán mới cho người dân ấy.
Nhiều nha. Nhiều thật. Em ơi, nuôi lợn. Ô, chỗ này bị gì? Nghĩ được rồi đấy. Thôi, đi lên đi. Tôi nấu cơm luôn. Hôm nay công việc của anh có bận lắm không? Công việc của tôi không bận lắm đâu. Nay tôi với anh quản lý đi xem xưởng một tí, xem bàn giao công việc và kế hoạch của tuần mới đó. Thôi tôi đi nấu cơm nhé. Tôi rửa ít rau đã. Anh à? Chắc là chờ nước sôi mình mới nấu nha. Tôi mang gia vị ra nhé. Tôi đang chờ nước sôi đấy. Muối mì chính đúng không? Tôi cảm ơn anh nhé. Trong đây thật là bình yên đấy. Rau rau ngon nữa. Cá lại là cá ao của chú Tuyến nữa chứ. Ngon thật đấy. Hoa kia đẹp quá. Tí nữa mình ăn cơm thì sau view hoa nữa thì còn gì tuyệt vời bằng nữa. Xô rồi nhờ anh nhỉ? Đây, rau này thì bóc. Cảm ơn anh nhé. Đây tôi mở ra. Rau xanh anh nhỉ? Rau xanh quá. Lại là rau hôm trước đây đúng không? Đúng rồi đấy. Cải ngồng ấy. Mình phải ăn nhanh nó già mất nữa. Tôi cũng đi cho bớt rồi nhưng mà nó Nhiều. lớn vẫn nhanh. Chắc phải chờ sôi được rồi nhỉ. Thế để tôi sắp cơm lên nhé. Cho một cái bóng to rồi. À có túi bóng ấy. Người À, cái rổ ấy, đặt lên cái rổ này.
Ngon quá bác ạ. Cam này để ăn Tết thì vừa tầm đấy ạ. Cam này ăn đến tháng 2 cháu ạ. Ở xã mình thì cũng chủ yếu là về cam với quýt ý. Thì hôm trước cháu có đi xem một số chỗ thì mọi người cũng xuất khẩu bưởi với lại quýt để dịp Tết này ấy. Còn đối cam thì cháu cũng chưa có dịp ghé thăm. Không ngờ lại ngon như thế ạ. Tại vì là cháu cũng mới chuyển công tác về đây ấy. Thì mọi thứ so với ngày xưa cũng khác khá là nhiều. Nên là dạo này cháu cũng chăm chỉ đi nhiều chỗ hơn để có thể là biết hơn về quê hương của mình ấy. Vâng. Thì Tết đến rồi thì có cam này thì sẽ rất là đặc biệt và truyền thống ấy. Dạ vâng. Tết này bác cũng bận cũng chẳng vào được trang trại ấy. Dạ vâng. Đây là do cam Tử Mộc cắt về cho bác đấy. À thế ạ? Dạ vâng, cháu thấy chị cũng chăm chỉ chịu khó ấy. Chị được cái là chịu khó lắm, chịu làm ngoan nữa. Hôm trước cháu tâm sự với anh Tuân thì thấy anh cũng bảo chị là ở trong công xưởng, ở trong trang trại ấy, thì chị cũng ở đấy luôn và chị cũng chăm sóc trang trại rất là tốt đấy. Thì có dịp thì cháu cũng sẽ vào đấy để xem. Đây này, cam đây này. Cái cam này năm nay là nhờ có Tử Mộc đấy cháu. Dạ. Tử Mộc chăm sóc cho nên cam rất là mọng đấy. Thế này là ngọt lắm. ăn đúng dịp Tết là quá là hợp lý bác nhỉ? Tí nữa cháu mang một ít về ăn Tết nhá. Dạ vâng, cháu cảm ơn bác. Cháu cũng lấy một ít thôi. Tại vì là Tết này thì cháu cũng đi du lịch ấy, cháu không ăn Tết ở nhà. Dạ vâng, cháu cũng sang thăm xem bố mẹ Tết với nó như nào. Tại vì là một mình cháu ở đây cũng buồn ý. Sang bên đấy thì cho bác gửi lời hỏi thăm sức khỏe bố mẹ cháu nhé. Dạ vâng. Cháu sẽ nói chuyện với bố mẹ cháu. Dạo này bác có khỏe không? Tết nhất cháu thấy là chuẩn bị cũng khá là nhiều ấy. Nào là gói bánh chưng nào thì hôm trước cháu cũng thấy anh Tuân tâm sự là bác muốn tự tay chuẩn bị tất cả ấy. Không muốn mua ở ngoài nhiều ấy, tại vì là cả năm mới có ngày Tết ấy. Thì không biết là bác có mệt không, tại vì là cháu thấy cũng khá là nhiều cái cần chuẩn bị ạ. Năm nay được cái là thời tiết thuận lợi, khí hậu mát mẻ, cũng khỏe thôi cháu ạ. Dạ. Thế thì tốt rồi bác ạ, có sức khỏe là có tất cả mà. Bố mẹ cháu ở xa thì cháu cũng chỉ mong bố mẹ cháu khỏe mạnh thôi. Vâng. Ông bà ở bên đấy thì cũng hợp khí hậu. Các ông bà thì đợt trước thì cũng thấy cháu nói là khỏe. Dạ. Nhưng mà dù sao thì cháu cũng phải nhắc nhở bố mẹ thì phải giữ gìn sức khỏe. Dạ vâng. Bố mẹ cháu cũng hay thường xuyên đi công tác ấy, nên là bố mẹ cháu cũng có kinh nghiệm trong những cái lần ở xa rồi ấy. Bố mẹ cháu cũng chăm sóc bản thân tốt lắm. Dù là ở nước ngoài thôi nhưng mà bố mẹ cháu cũng có những cái mẹo ấy, đầy đủ thuốc thang của Việt Nam ấy. Thì trước giờ thì ở Việt Nam thì cũng dùng thuốc của Việt Nam thì hợp với bác. Nên là ra nước ngoài thì bố mẹ cháu cũng giữ gìn sức khỏe hơn. Và nói chung là cháu cũng thường xuyên dặn bố mẹ cháu nhiều. Nhưng mà cháu thấy bố mẹ cháu hiện tại vẫn đang khỏe, chỉ mong là khỏe thôi bác ạ. Đợt này được nghỉ Tết thì cháu vào trong đấy thăm bố mẹ cháu với lại ăn Tết ở trong đấy là bố mẹ vui lắm đấy nhá. Dạ vâng. Thì hôm trước cháu cũng tâm sự với bố mẹ thì cháu bảo là cháu cũng muốn có công việc riêng ấy. Còn ở trong đấy thì bố mẹ cháu vẫn bố trí ra cho công việc. Nhưng mà cháu bảo thôi để cháu tự bay mấy năm đã. Nếu mà không ổn định thì cháu sẽ về đấy. Và ở đâu cũng được cháu ạ. Ở đâu thì mình cứ làm ăn dễ là mình nên ở lại để làm. Dạ vâng. Thì hôm trước cháu cũng có báo cáo với anh Tuân về tình hình của công xưởng ấy. Thì gần Tết này rồi thì mình cũng mua một số hàng tồn của bên đối tác ấy. Những cái gỗ ấy, họ xuất khẩu để họ cắt để bán cuối năm ấy. Thì anh Tuân cũng đã nhập rất là nhiều gỗ rồi ấy ạ. Vâng, thì tại vì sợ là sau Tết thì gỗ sẽ bị cháy hàng ấy.
sẽ không đủ gỗ để sản xuất ý, nên là mình mua trước. Bởi vì là bình thường là mọi người cũng nghỉ khoảng tầm 10 ngày thôi mà. Gỗ thì được để được khá là lâu. Đó. Còn vấn đề thứ hai là vấn đề lắp camera ở công xưởng. Thì hiện tại là đang có một số cái bị hỏng rồi ấy. Do là trước cái xưởng đấy là bên mình cũng mua lại của một bên khác ấy, nên là cái đấy cũng hỏng rồi. Thì cháu có bảo anh Tuân là bổ sung thêm camera ở trong công xưởng. Thì anh có nói là anh sẽ làm trước Tết luôn, để trong lúc nghỉ Tết thì vẫn bảo đảm được cái sự Thơm lắm, màu vậy. Ngon nhỉ anh nhỉ? Thì mà còn ăn cơm nữa. Thơm quá anh nhỉ? Thơm quá. Nó hấp dẫn nữa chứ. Bây tôi xay cơm nhé. Cơm nóng thì ăn với cá kho đi. Đây, tôi mọc đây. Tôi xin nhé. Tiểu Mộc ăn cơm thôi nhỉ? Mời anh ăn cơm nhé. Cơm thơm quá, vừa chín kịp ấy. Tôi cắt vào Tiểu Mộc một miếng cá nhé. Cậu ăn thử Tôi cảm xem. ơn anh. Để tôi thử miếng thịt trước xem nào. Thịt mềm quá Tiểu Mộc ạ. Thế á? Ngon quá. Ngon quá. Còn nồi kia thì tôi đang để kho thêm ấy. Nghĩ là kho đến nửa đêm nay nữa là mai là nó cạn nước đi là ăn nó sẽ ngon hơn nhé. Đúng rồi. Cái này cũng đã ngon rồi ấy. Tuyệt vời quá Tiểu Mộc ạ. Cơm nóng lại ăn với cá kho nữa. Nhá. Anh em cẩn thận không khéo hóc nhé. Để tôi ăn thử miếng cá em nào. Cá mềm này, ngon này, có vị thơm, có một chút vị của riềng, của gừng nữa, thơm quá. Ngon quá Tiểu Mộc ạ. Anh khen mãi tôi ngại quá. Là ngon thật mà. Tôi ăn một chút rau rồi cho nó mát. Cơm ngon quá. Anh ăn thêm miếng cá đi. Được xin. Ngon lắm. Ngon quá Tiểu Mộc ạ. Ngày nào cũng được ăn cơm Tiểu Mộc nấu cái này thì tôi hạnh phúc lắm. Ngon quá Tiểu Mộc ạ. Anh ăn thêm đi. Tôi ăn 2 bát rồi ấy. No quá. Mộc này. Tôi cảm ơn Tiểu Mộc nhiều nha, vì mai Tiểu Mộc đã nấu ăn cho tôi nữa. Để ăn bữa cơm của Tiểu Mộc ngon này tôi cảm thấy vui và hạnh phúc lắm. Có gì đâu. Cảm ơn nhiều nhé.
anh hạnh phúc thì tôi cũng hạnh phúc mà. Tôi chỉ muốn nấu thật là nhiều món ngon cho anh ăn thôi. Tôi ước gì người nào cũng được từ một nấu ăn cho. Điều đó làm này làm thấy cảm thấy tôi hạnh phúc lắm. Thì cũng bảo đảm được công việc ấy. Đó, thì anh cũng có nói là anh cũng sẽ lắp nhưng mà cũng hạn chế, tại vì là có cam thì mọi người cũng không thoải mái ấy. Thì bên mình thì trước giờ làm việc theo kiểu là được việc là được, chứ cũng không có gắt gỏng quá với mọi người ấy. Còn một số cái rác băm răm còn thừa ở đấy ấy, thì cháu cũng sẽ gọi một xe cuối để họ mang đi trước Tết. Tại vì là cái đấy mà để lâu thì nó cũng sẽ vụn ra ấy ạ. Đó, còn cái loại bóc thì cái đấy còn rất là ít, nên là cháu bảo anh là thôi, cái đấy gần Tết rồi thì người dân mọi người cũng muốn sửa sang lại vườn rau cũng như là cổng nhà ấy. Thì cái đấy mang về để đóng cổng hay là làm vườn rau thì để rào cho gà không vào vườn ấy thì cũng rất là ok. Nên là cái mục đấy thì cháu bảo là nếu mà mọi người muốn lấy thì mình cũng cho mọi người ấy. Để thứ nhất là để cho rộng chỗ, thứ hai là cũng giúp đỡ được mọi người luôn. Đó, thì chỉ có các vấn đề đó thôi. Còn gần Tết rồi thì trời cũng mưa khá là nhiều, mà muốn lô ván cuối cùng này được thuận lợi mà kịp tiến độ thì cần phải thêm một ngày nắng nữa. Thì không biết là từ giờ đến lúc đấy có nắng không. Nếu mà nắng thì cháu sẽ bảo mọi người là thu hết lại để đẩy một xe cuối năm luôn, để năm mới chúng ta làm cái lô gỗ còn tồn mà năm cũ còn mua đấy ạ. Cháu bố trí như thế là tốt rồi. Dạ. Để ăn cái Tết cho nó ngon nó lành. Dạ vâng, trước khi nghỉ công việc thì cũng phải sắp xếp lại ấy. Không sợ lâu ngày nghỉ thì nó cũng không được đúng quy trình cho lắm. Tại vì là mọi người cũng đổi việc liên tục ấy, nên là cháu muốn có một cái quy trình nhất định ấy. Thì khi người đến mời đến ấy, thì mọi người cũng theo quy trình để làm luôn, chứ không phải hướng dẫn quá là nhiều nữa. Dạ. Thì tổng hợp công việc cuối năm cũng chỉ vậy thôi. Còn năm mới thì cháu sẽ bàn thêm về một số kế hoạch để công xưởng phát triển hơn cũng như là mở rộng hơn nữa. Dạ, năm sớm Tết đến thì cháu đến chúc sức khỏe bác và gia đình, cũng như là thông qua một số công việc của công xưởng ấy. Tại vì là trước bác cũng giao lại cho anh Tuân rồi ấy, thì bác ở nhà nhưng mà trước nay là công việc đó là bác làm ấy. Nên là một phần nào đấy cháu cũng muốn thêm thông tin cho bác để bác yên tâm hơn. Nhưng mà có cháu về đây rồi thì bác cứ yên tâm nhá, bác cũng không phải lo gì đâu. Bác bao nhiêu năm ở thương trường rồi ấy, thì giờ cũng nên nghỉ ngơi để lại cho anh. Tại vì cháu thấy anh cũng chín chắn rồi ấy. Dạ vâng. Thì năm sớm Tết đến thì cháu đến chúc sức khỏe bác và gia đình. Cháu cũng xin phép về sớm để giải quyết nốt công việc, rồi cũng đi sớm ạ. Để kịp đón giao thừa với bố mẹ nữa. Bác cảm ơn nhá. Tất cả là cũng là nhờ cậy vào cháu giúp đỡ anh Tuân nhá. Vâng. Bác yên tâm nhá. Dạ vâng, thì cháu xin phép bác cháu về luôn ạ. Hôm nay cũng là 26 Tết rồi. Thế bác chào cháu nhá. Dạ vâng, chào bác. Thế sang bên đấy thì giữ gìn sức khỏe nhá. Dạ vâng, bác cứ ngồi xuống đi, con tự về. Chào bác. Cháu về nhá.
Con chào mẹ nhé. Chào con. Mà quà của ai đây mẹ? Cháu Lan, cháu vừa đến đây chúc Tết với lại sang chào mẹ để sang bên nước ngoài ăn Tết với bố mẹ. Vâng, thì cô Lan thì khá lâu ngày vẫn chưa về quê ăn Tết ấy. Thì năm nay chắc là cô ấy cũng về sớm mẹ. Nên là mọi chuyện ở công xưởng thì con nghĩ là cô ấy cũng sắp xếp được đầy đủ hết cả rồi ấy mẹ. Thì con nghĩ là cô ấy sẽ về một thời gian mà đến đầu năm này sẽ quay trở lại công việc thôi. Cô đấy cũng bảo là sang đấy ăn Tết với bố mẹ, xong thì tầm độ khoảng 9-10 ngày lại quay lại để làm mà. Dạ vâng ạ. Con thì con cũng vừa đi chúc Tết với đối tác ấy, cũng làm ăn với mình mấy năm qua rồi ấy. Là Tết là con cũng có đến chơi và còn có tặng cái quà nữa vậy ạ. Rồi năm mới thì con cứ chu đáo một chút nhá. Cái việc đấy là con bây giờ lớn rồi, con tự lo nhá. Dạ vâng ạ. Con sẽ lo những công việc đấy thay mẹ đi tiếp khách hàng và tiếp khách nữa ạ. Dạ là con cũng khá là bận đấy, cũng không về ăn cơm thường xuyên với mẹ được nữa. Thì mấy nay con cũng chưa vào thăm Tường Mộc nữa mẹ ạ. Bởi vì công việc của con cuối năm bận quá, nên là đợt tí là con sẽ vào thăm Tường Mộc một chút để xem cô đấy sắm sửa Tết hay là chuẩn bị mọi thứ đến đâu rồi. Thì chắc là Tường Mộc không biết là sắm Tết đến đâu rồi. Dạ vâng ạ, thì lúc trước khi con đi công tác, con đi để gặp đối tác, chung mình mời đối tác ấy, thì con cũng đưa cho Tường Mộc một số tiền mà cũng chuẩn bị Tường Mộc cũng khá là đầy đủ rồi, nên là mẹ cứ yên tâm nhé. Thế là con vào trong đấy là xem Tường Mộc còn thiếu cái gì thì có thể bảo cô đấy mua thêm nhé. Vâng. Ở trong trang trại một mình cũng buồn ấy. Nói. Ở trong trang trại một mình cũng buồn đấy. Hay là con bảo cô đấy ra ăn Tết cùng mẹ con mình. Dạ vâng ạ. Thì con cũng có ngỏ lời với Tường Mộc rồi, nhưng mà Tường Mộc vì trong trang trại cũng không có ai trông nom đấy ấy. Nên Tường Mộc cũng muốn đi thăm hàng xóm cũng như là mọi người xung quanh đấy ấy. Nên là chắc Tường Mộc sẽ ra đây chơi với mình sau mẹ ạ. Nên là Tường Mộc sẽ ra sau mẹ ạ. Mẹ muốn là ra đây ăn Tết với cùng mẹ con mình cơ. Còn ra chơi thì tất nhiên là cô đấy sẽ ra rồi. Dạ vâng, nhưng mà điều đó cũng hơi khó mẹ. Nên là thôi, nên là chắc là mình để năm sau rồi thì Tường Mộc sẽ quen gia đình mình hơn, Tường Mộc sẽ thường xuyên hơn mẹ. Thì dạo này không ngờ con cũng bận quá nên là con cũng không có thời gian nhiều dành cho Tường Mộc nữa. Nên con đang sắp xếp lại thời gian đấy, mà chắc là tí con sẽ đi vào thăm Tường Mộc luôn mẹ. Thế thì cô Lan về khoảng một tuần đúng không mẹ? 9-10 ngày thôi cô lại quay lại mà. Thế cô Lan bán hết ra công việc lại cho mẹ nha, cũng như là thưởng Tết công nhân và mọi thứ ở công xưởng chưa? Rồi cô đấy thì cũng bảo mẹ rồi là cô đấy tự đi. Đã thông qua mẹ rồi về thưởng Tết cho công nhân ý, thì cô đấy sẽ tự chủ động, cô đấy đi từng nhà luôn nhé. Con không phải lo đâu. Vâng, thì con cũng khá tin tưởng cô Lan ấy, rồi mọi chuyện lớn con đã ra gần với cô Lan rồi ấy, nên là con sang năm sau con sẽ có ý định mở thêm công xưởng cho mẹ. Mẹ thấy ý của con thế nào? Mẹ thấy là cái công việc cũng suôn sẻ đấy, cũng đảm bảo chất lượng đấy, cũng có uy tín đấy. Nếu mà con mở thêm xưởng thì mẹ cũng đồng ý. Bởi vì là có thêm cô Lan giúp đỡ con rồi thì con cũng đỡ phải vất vả hơn. Thì con cũng tính hết cả rồi mẹ, là mình đang có uy tín trên thương trường này ấy, thì mình sẽ mở thêm một công xưởng nữa.
nhưng mà mình sẽ không vì mình mở công xưởng nhiều mà mình sẽ lơ là đi về quy trình cũng như là chất liệu ấy. Con sẽ cố gắng làm tốt hơn với những như quy trình và chất lượng để ngày càng nâng cao lên đấy mẹ. Vì mở nhiều công xưởng thì cũng rủi ro cũng khá là nhiều ấy, nên là con sẽ cố gắng sẽ chăm chút từng chút một để mình có mặt hàng chất lượng thật tốt. Mẹ cũng nhất trí thôi, nhưng mà con nhớ là ở trong Tết ấy con phải đặt mua cho Tử Mộc mấy con lợn để nuôi nhá. Xong rồi làm chuồng rồi, xong thì bây giờ chuồng thì đã khô rồi đấy. Dạ vâng, thì hôm trước thì có công nhân vào lắp nước mấy lắp đồ ăn cho lợn đấy mẹ. Thì con cũng đang tính là đi bắt thêm lợn cho Tử Mộc về nuôi. Là con đang hơi phân vân một tí, con đang nghĩ là con sẽ chọn loại giống thật tốt cho Tử Mộc ấy, nên là con hơi bị lâu một chút nhé. Là chắc khoảng vài hôm nữa nên là con sẽ bắt giống tốt nhất cho Tử Mộc nuôi ấy. Thì Tử Mộc cũng mới nuôi ấy, là cũng khá ít là kinh nghiệm với mẹ. Con bắt thẳng ở trang trại đấy con ạ, đừng bắt ở dân nhé. Bởi vì trang trại người ta sẽ tiêm đủ vaccine ấy. Ở ngoài dân thì họ tiêm sẽ không đầy đủ như ở trang trại đâu con ạ. Dạ vâng, thế thì con sẽ lưu ý là con sẽ bắt sau. Thôi hôm nay mẹ nấu nhiều món ăn lắm, không rồi con ở nhà ăn cơm với mẹ, xong rồi tí vào Tử Mộc sau nhá. Bây giờ vẫn còn sớm mà con. Dạ vâng ạ, thì con lâu rồi con cũng chưa ăn cơm mẹ. Bây giờ chắc là mẹ con mình đi ăn cơm nhỉ. Và con tí con vào Tử Mộc sau nhé. Đi xuống dưới nhà ăn cơm đi con. Dạ.